hân hoan em với anh, tay đàn trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha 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 ha, hôm nay em vui như lá hoa, xuân sao trong nắng mai, một ngày ngọt ngào dành cho anh. Ha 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 ha, ôi tình yêu cho anh một thiên đường, ôi tình yêu đưa anh vào hạnh phúc. Em và anh yêu thương và hy vọng, yêu nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. La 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 la. Trầu miếng cao ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa hai họ tình thông ra giờ khan khiết sẽ kết dây thơ hồng đôi lứa nên vợ chồng son sắt son môi duyên trầu cau tình đắm duyên thắm duyên nồng thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương đang đang bình đang duyên tốt duyên lành hạnh phúc trăm năm không hề phai úa miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay miếng trầu miếng cau ngày xưa chữ tình chữ duyên ngày nay
miếng trầu miếng cao. Ngày xưa ngày xưa, chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay, kết chặt vào trăm năm tình đôi lứa. Hai họ tình thông ra giờ khăn khít, sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng, son sắt son đôi duyên trèo cao. Tình đang duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông đậu bến thuyền ương. Tình đang duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cầu, ngày xưa ngày xưa, chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay. Miếng trầu miếng cầu, ngày xưa ngày xưa, chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay. Ha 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 ha, ha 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 ha, ha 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 ha, ha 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 ha. Cái thứ hai nữa, bữa nay bên này để chúc anh em cán bộ nhân viên em bên này cũng không lấy nước, bên này chúc mừng cho rất cũng mừng nha. Cũng như đại diện các anh em mình đây, nhưng mà tôi đây là gia đình là tôi càng chúc cuối về là tôi cũng hân hạnh một hai. Thì các anh em hết, nó là hết sức hết mình mới về đến đây để chung vui với mình. Để em làm ơn. Ngày mai còn một tốp nữa, như là ngày mai còn một tốp nữa, phải còn mới được. Nhìn nhé, một tốp lỡ à? Nói. Ba cái là rồi nghe, mà nó mẻ nghe. Ba cái đó là thuộc bài cho nên không nói được, anh bị Mỹ đánh quy định không bao giờ anh về. Mà nói là bài người ta. Bây giờ nước này cho sao đi, như sao giờ? Đúng rồi. Trước rồi mà cha mẹ nó lo cho nó, giờ bữa
nay ông bà đến tham dự đây để làm lễ chút xíu rồi để con đi về rồi rồi cúng ông bà. Mới đầu hả? Tôi không dính, bạn không nhớ rồi. Dính không? Ờ, ui hình. Nhưng mà quay phim phải nhắc lớp cho mày. Nhắc từ từ. Sao hết lì lấy đất sao à? Con mời ba mẹ đi hết lì đi lấy đất được rồi nè. Coi như mình vòng mấy chú ở giữa rồi con vui. Không bao giờ. Ê, hổng. Ngồi gần quán rồi con. Đây nè nè. Em nói vậy nè. Nãy giờ tới với thầm cái heo rồi. Giờ lỡ tao tự dính rồi dính cái heo luôn. Đây bà cũng chúc mừng 5 năm thành công.
lúc kia là rất là nhiều nha. Chà, một quá mà đã không có hả? Và đi bà đi có nhà dạ, chúc tôi cô ba đi tao mắt mấy con có nhậu hay như vậy bảo là đi đại đi không lắm. Này vợ cái anh với vợ con dâu con trai với con gái cái con thùng ngang nè cái bông cuốn cuộn từng phút cái đẹp thôi anh nhé con ngang tôi chưa mày mà tôi nó được quá rồi mà còn thứ nữa nó hết sức tiếp hết cấp luôn đâu thôi ngày vô con những bãi nước gì phải cái chơi cái nước để lấy nước ngọt không phải đâu đi nhiều bãi này vậy được đúng không đưa là nước nát vậy đó no rồi luôn đó. Đây ơi, là vậy ba rung dữ vậy? 50 năm rồi. Chú ba. Rồi cái này nữa. Rồi mày phải chứ. Em cũng phải. Thôi chế đi, anh là mời em cái gì thôi. Chẳng thấy. Con vậy chứ. Tâm.
người ngồi đây được bác. Còn đây là Tư Nguyệt với Tư Thành là bác chú Tư Nguyệt với bác. Nhưng mà đây là thế này nè, chú Tư nói đúng rồi, chú Tư Nguyệt con chúng ta luôn mọi người tấm lại ngày vui của cháu thì một món quà nho nhỏ được gọi là nhà bác Tư với chú Tư. Đấy. Có nhiều đấy qua sao luôn cũng rất khỏi quá. Nó đánh nó phải không? Thật cũng chuẩn luôn. Đã hai giờ vô được chưa? Chạm chỗ hả? À, dùng máy thùng mấy chắc rồi mười đang hết có nước bạn ơi, còn số nước không. À, ta có 10 ngàn mấy ngàn cũng được. Tiền bạc có ai ta mở ngay rồi cả. Ờ, cũng là cho mấy đồ phát nổ. Coi những đài rồi thứ hai mà mấy giờ cho cái tiền nha nha. Con bà cho cái tiền con có 30 ngàn cho mẹ tráng không? Ôi, vậy? Con dưỡng vậy? Con dưỡng vậy? Cho 30 ngàn đi, đóng cho 10 ngàn. Tiền nhiều quá. Tiền mặt không có, nó nhiều lắm nhiều. Trời ơi, mướt bị bả không à. Mà có cái thôi, lúc con nhiều quá, mới có cái chuyện luôn. Xin mẹ coi. Có phải vợ vợ mai chú. Vợ mai chồng con tiệm đâu có xin mẹ. Hả? Vợ mai chồng con tiệm chút nữa. Hỏi cái đó không chắc ăn của tôi này, tôi thấy ở trong đó ra tôi không chắc ăn được. Như tôi như có. Kệ nhận đại đi con. Xin mẹ đi sao? Thì vợ mai chồng con tiệm chút vợ kệ nhận đại cho em vui. Chuyện hôn nhân ấy bao thứ mà lo, chuyện hôn nhân ấy ai cũng mong chờ. Ý à duyên nợ tình yêu nhân thế, ý à duyên nợ kết tóc xe tờ. Rằng nhà trai tính tới tính lui, bên kia nhà gái tính ngược tính xuôi, nhưng cả hai chung lòng gã vợ lấy chồng xanh duyên ia trầu cau. Tình tang tang tình tang tình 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 tang tang tình tang tình tang tình tang tang tình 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 tang
tan tình, tình tan tình tan. Nhà kia đám cưới thật vui. Làng trên xóm dưới ra xem đông người. Y à dâu rể vừa đôi xứng lứa. Y à hai họ kết nối thông gia. Vợ chồng son mới cưới sang này, cô dâu hạnh gái chú rể phúc trai. Xin chúc cho hai người mến vợ thương chồng sống vui à bên lâu. Tình ta, ta tình ta tình tình. Tình ta, ta tình ta tình ta. Tình ta, ta tình ta tình tình ta tình. Chuyện hôn nhân ấy bao thứ mà lo. Chuyện hôn nhân ấy ai cũng mong chờ. Ý à duyên nợ tình yêu nhân thế. Ý à duyên nợ kết tóc xe. Nhà trai tính tới tính lui, bên kia nhà gái tính ngược tính xuôi. Nhưng cả hai chung lòng, gã vợ lấy chồng sánh duyên kia trầu cầu. Tình ta, ta tình ta tình tình. Tình ta, ta tình ta tình ta. Tình ta, ta tình ta tình tình ta tình. Nhà kia đám cưới thật vui. Làng trên xóm dưới ra xem đông người. Ý à dâu rể vừa đôi xứng lứa. Ý à hai họ kết nối thông gia. Chồng son mới cưới sang này, cô dâu hạnh gái chú rể phúc trai. Xin chúc cho hai người mến vợ thương chồng sống vui à bên lâu. Tình ta, ta tình ta tình tình. Tình ta, ta tình ta tình ta. Tình ta, ta tình ta tình tình ta tình. Tình tang tình tang tình tang tang tình tang tình tình tang tình tang tình tang tang tình tang tình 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 tang tang tình tang tình tang tình tang tang tình tang tình tình tang tình tang. Đường chìm trời đi đó bốn phương, đưa đầu non đưa bên vực
xuôi nhờ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dân ngút ngàn em lo gì người xa. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi quá mau, ngày vui đến gần không gian rồi vào xuân. Mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sẵn già, hay màu yêu ngang trên đồng lúa, màu huy hoàng diều dàng quê hương. Vào đầu xuân chữa chan truyền tình đôi mình. Xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đời chờ, đường xa nhà vang tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù thế. Còn trong đời bạn bè dăm tết, và ngoài ra đã xa biệt rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, nụ hoa xa chắc không tuyệt vời, đường chim trời đây đó bốn phương, đưa đầu non đứa bên vườn suối, nhớ mấy trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã lên vợ chồng đôi mình. Mùa thu còn đó, mùa đông thì chưa xa, tình dân ngút ngàn em lo gì người ta. Mùa thu sẽ chết, mùa đông rồi quá mau, ngày mùa xuân này ta sẽ có nhau, nhớ ngày vui áo em màu vàng, màu anh hùng tô thắm sẵn già, hay màu yêu ngang trên đồng lúa, màu huy hoàng diều dàng quê hương. Vào đầu xuân chữa chan truyền tình đôi mình. Màu huy hoàng diều dàng quê hương, vào đầu xuân chữa chan truyền tình. Bao suối sâu nắng mưa gió sương anh không ngại, chỉ mong gặp em người con gái hát câu dân ca. Người ơi đừng về, câu dân ca ngày xưa em hát để nhớ thương anh phải đi tìm. Và hôm nay vào ngày hội niên gặp lại em, vào hội im em mặc áo the chân đi buộc mộc, đội nón quai thao em bước qua cầu, hát câu quan họ chung tình làng rồi, hát câu quan họ chung tình làng rồi. Về cùng nhau chia buồn sớt vui, chung tay xây mộc, mộc ước bấy lâu nay thỏa mong chờ. Cảm ơn cơ hồng cho mình gặp nhau, cảm ơn cơ hồng sẽ mình thành đôi. Về với quê anh có dòng sông Hậu và rặng dừa xanh soi bóng nước quanh năm. Từng đêm dưới ánh trăng, gái trai sánh vai vui thanh bình, vẫn trên bờ kinh dòng ai hát con sao sang sớm rồi sao sổ em yêu ơi. Về quê anh nhé, mùa gió lên
nước tươi đầy. Một con sông ngày đục đến trong, một đều tranh ta sống chẳng nào. Vào hội liêm em mặc áo the, chân đi buông mộng. Đôi nón quay sao em bước qua sông. Hát cơ quan họ chung tình làm đôi. Hát cơ quan họ chung tình làm đôi. Cùng nhau chia buồn bớt vui, chung tay xây mộng. Mộng ước bấy lâu nay thỏa mong chờ. Cảm ơn tơ hồng cho mình gặp nhau. Cảm ơn tơ hồng sẽ mình thành đôi. Sánh vai vui thanh bình vẫn trên bờ kinh đọc ai hát. Nhà gái nhà đằng trai mới đến thì mới nhập về. Kính thưa quý ông, kính thưa quý bà và các anh chị em có mặt trong cái buổi lễ đăng khoa cho cháu Hiền hôm nay. Như vậy, lễ vật và phẩm vật bên nhà trai đem đến để trước tỉnh ông bà gồm có một
là lễ vật, là mâm cầu và phẩm vật, có hai quả và mâm cà rượu, hai quả bánh và một mâm cà rượu và hai mâm trái cây. Vậy tôi cũng tính trình với quý ông và quý bà và tất cả các anh chị em có mặt trong cái buổi lễ tiểu đăng pha cho cháu Hiền ngày hôm nay về cái phần lễ vật và phẩm vật thì ở bên nhà gái chúng tôi nhận. Tôi thấy nếu do hai ông thợ quay phim chụp ảnh thì cái để muốn mà để dở ra để mà quay phim thì cái đó để tùy quý ông thợ sắp xếp, và chứ là không phải là ở đây để mà kiểm tra cái đồ vật. Thì cái đó do của cái sự của hai ông thợ ảnh. Đến giờ để cung kính chủ quyền thất tổ, vậy tôi cũng kính trình với quý ông và quý bà và các anh chị em có mặt trong cái buổi lễ hôm nay. Nam mô của quyền thất tổ nội ngoại hai bên. Cháu Hiền ở bữa nay là ngày 25 tháng 11 năm Nhâm Ngọ, là ngày thánh lễ, ngày tiểu đăng pha của cháu Hiền. Về cũng tỉnh nhất quyền thất tổ nội ngoại hai bên để chứng kiến lễ cứu miền, để chứng kiến cho cháu cho nó xe duyên trăm năm hạnh phúc, cho vợ chồng ăn ở cho tới răng lâm tóc bạc, cũng nhờ ơn đức của phụ quyền thất tổ nội ngoại hai bên. Thank you.
Dạ, kính thưa trưởng tộc bên nhà gái và quý bà cô bác, bây giờ thì chương trình cơ lễ phát áo xin đi. Kính thưa với quý ông và kính thưa quý bà và tất cả anh chị em đã tới giờ như vậy để trình cái lễ khoác áo chinh y xiêm y và khoác áo xiêm y, đó là đã tới giờ cho cháu nó hợp cảnh. Vậy tôi cũng kính trình với quý ông quý bà và các anh chị em rõ tinh thần đó. Ôi giấc mộng của ta đã thành, bao năm đi tìm giờ đây mới gặp được em. Ôi người yêu ơi, em sẽ là vợ với quý ông, kính thưa với quý bà, đã đến giờ trình lễ dở mâm cầu. Vậy tôi cũng kính trình với quý ông và quý bà và các anh chị em có mặt trong cái buổi tiệc hôm nay. Bây giờ thay vì đây là mình công khai, tôi cũng hỏi ý kiến của ông trưởng tộc bên nhà trai. Như vậy mình có che cho cháu dở hay là để hai đứa nó dở trước mặt cô ông bà cô bác đây? Dạ, bây giờ mình gọi kia bây giờ hai đứa cháu nó đứng án rồi. Dạ, có che. Dạ, thì đây là rộn ràng hạnh phúc đang tràn dân, nồng nao lăng lăng sao xuyến đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thăm đường tình. Tình kết trái đám chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống kết bông mười giờ bên chú rể. Ông bà cô bác, trước khi chương trình cái lễ nghinh hôn tỉnh họ thì chúng tôi cũng đại diện bên nhà trai thì cũng thỉnh hết quý ông bà cô bác cũng đến nhà trai để dùng bữa để thân mật với bên nhà trai, và cũng thay mặt bên nhà trai cũng thành thật
cảm ơn ông bà cô bác và tất cả anh em mấy ngày hôm nay cũng có công cực khổ với cháu. Tôi xin đại diện cho bên nhà trai cũng thành bạc cảm ơn quý ông bà cô bác. Và tất cả các anh chị em trong cái buổi lễ hôm nay, như vậy ở nhà trai đã tới giờ trình lễ để rước dâu và thỉnh họ. Vậy tôi cũng kính trình với quý ông và quý bà và các anh chị em để chuẩn bị đưa cháu về bên nhà chồng. Tổ ấm nguyên nương mê ước ngày nên đôi, mỗi tơ duyên từ nay gắn bó trong cao đến trăm năm, thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Rộn ràng rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nồng nao lần lần sao xuyên đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thắm đường tình. Tình kết trái đắm chồi xanh non thơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống các bông mười giờ, xây tổ ấm uyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu thả xuống kết bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quê hương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tờ duyên từ nay gắn bó trầu cao đến trăm năm, thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Gian khó vẫn không sờn, ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi nồng nàn đậm sâu. Dâu cùng chú rể
xôn xao đôi đúa cao sang thay heo gà đầy mâm câu mời đại tiệc lần đình chúc dâu đề tròn xanh đôi. Hôm nay ngày cưới đôi ta, ngàn hoa chào đón bước sai duyên mình. Hoa cao hé nụ long lanh, xôn xao đồng lúa tình anh mặn nồng. Xin lễ cao đầu, hai họ mừng vui, chúc cho ngày mới, chúc đôi vợ chồng. Bền lâu vui sống chung say cuộc đời. Duyên quê đầm ấm bên nhau, lều tranh một mái trước sau chung tình. Mai sau nắng lộ mưa xa, trăm năm hạnh phúc tình ta luôn đậm đà. Vui sao ngày cưới đôi ta, chiều quê lòng gió gấm hoa. Cô dâu chú rể bên nhau, ông tơ vẹt mối ngày lành xanh đôi. Hôm nay ngày cưới đôi ta, ngàn hoa chào đón bước sai duyên. Hoa cao hé nụ long lanh, xôn xao đồng lúa tình anh mặn nồng. Xin lễ cao trầu, cùng vui chúc cho ngày mới, chúc đôi vợ chồng đẹp duyên xinh lễ hai lần, bền lâu vui sống chung say cuộc đời. Duyên quê
ấm bên nhau. Lều tranh một mái trước sau chung tình, mai sau nắng đổ mưa xa, trăm năm hạnh phúc tình ta luôn đậm đà. Em ơi, vì này đám cưới của mình hả, anh mời này vì năm chú ba út nè, chú tắm mập chú sắc. Thôi nè anh ơi, cũng kém lắm, tôi chạc thôi mà. Trời ơi, đám cưới một đời có một lần thôi, anh bước hai chiếc cái bầu đưa dâu luôn. À, ghé bầu hả? Em chịu thôi nha. Vui sao ngày cưới đôi ta, chiều quê lòng gió ngắm hoa buồn. Cô dâu chú rể bên nhau, ông tơ dệt mối ngày lành sanh đôi. Hôm nay ngày cưới đôi ta, ngàn hoa chào đón bướm say duyên mình. Hoa cao hé nụ long lanh, xôn xao đồng lúa tình anh mặn nồng. Xin lễ cao đầu hai họ mừng vui, chúc cho ngày mới chúc đôi giờ hồng. Bên lâu vui sống chung say cuộc đời, duyên quê đầm ấm bên nhau. Lều tranh một mái trước sau chung tình, mai sau nắng đổ mưa xa, trăm năm hạnh phúc tình ta luôn đậm đà. Mai sau nắng đổ. Trai bên gái ai nấy cũng cười thật tươi. Ngày xuân hoa lá khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền lên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng lứa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng, cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai là hăng hái chứ bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sừng vầy cho ngất ngây trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tam, tôi tính á năm mà này đó cưới luôn cho thằng à sáu. Anh tính cái cho rồi cái tôi với anh đây mặn xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu giới để hiền mới xinh quá chị xui ơi. Chứ ngày hôm nay chuyện sách nó nói xong rồi, nếu tiện thì tôi mình đánh đôi. Kính thưa đồng đặc người gái, kính thưa bà con quát như vậy đi xuất thì đối với đồng trai mà tự tìm xin được đến nhà công tác bên đàn gái lấy bước để cáo làm lễ bà con bố và bà con gái. À,
chuyện xui ra là chuyện của muôn đời. Khi trái gió trái gió làm sao lúc cỡ trở giờ thế nào. Thương con em nhiều tiếng nại nơi qua, dâu tôi sao mà nó giống hệt kể ông. Ông ơi phúc đức ba đời ta mới được làm xui. Chúc nhau nồng ấm yêu thương.
nụ cười. Thank you.
chắc cổ còn kế tiếp là cái phần gửi gắm của cháu tôi thì cái phần là tôi không gửi gắm vì trên từ cổ tiên từ cổ tiên bà rồi tới cha mẹ mình tới mình thì không khi nào ăn thịt con thì cái phần đó thì tôi không biết có gì đó. Thì cái vấn đề đó cũng nhờ ở gia đình để chỉ bảo cho cha. Dạ, chứ tôi không có gửi gắm phần đó. Dạ. Thôi ba cái lần đó cậu đã nói là Hùng không khi nào ăn thịt con. Dạ, đâu có. Có cái gì? Nếu không thương làm sao mà đi ăn thịt con. Nói cả thôi. Nói thôi. Để cho ông nói. Không biết chung là tôi nói không biết là chi được đâu. Dạ. Giờ tôi với ông. Dạ, thì thôi bây giờ tôi cũng chấp nhận là ông ngoại của đứa cháu ngày hôm nay. Rồi tôi thứ khác cũng như là ông ngoại của đứa cháu gái. Dạ, bây giờ tôi nói cái tôi cậu ông mà ông cậu trăm năm hạnh phúc vợ chồng ăn ở cũng như vợ chồng của mình, thưa ông. Em chim câu thấy chung suốt đời.
thấy quý vị là thôi cái là tôi hình nặng lắm thôi kia rồi đó tôi lớn lắm mày tao biết mày đứng nói chuyện chơi tôi có gì tao cái người kéo tao uống nữa hả uống nữa rồi tao khai mày cắm tao kìa tao bữa nay mày ngon quá con ơi uống ba to tao đỡ bạn đỡ cho thằng cho mày nghe thương tình ông đâu lại kém nữa là ngoại anh người ta nói tôi đây thấy hai chồng đứng lại thì tao cũng như hai chồng muốn nó là 50 triệu đó thôi hey, thôi là chú ba lại lời như thế này để ý con nói giữ là con uống cạn gì đưa tỏ tình cho bà con mẹ thì con làm bi nước cạn nước rồi không hết rồi vô luôn rồi vậy là mình giờ anh nó là em hà cháu ha chú chơi với mấy à một hai Rồi, hôm nay rất mừng, vui vẻ. Cũng mừng lắm từ quá rồi. Như vậy nè. Rồi giờ chị máy đây nè. Rồi đi rượu chân tiếp. Như vậy là giờ chúc bưng đi dự bảy uống miếng. Rồi. Nữa. Trên con đường mới từ nay trong tim đã có nhau trong đời buồn vui chia nhau tình yêu còn mãi đến bên nhau dầu tắt bên đông thung cạn ngoài chung câu ca say đắm giai điệu hạnh phúc chào cô dâu xinh bên chú rể anh tài cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai tháng theo mộng ngàn mơ nỗi nhung nhớ bao đêm hồn thẫn thờ say tim giấc mơ thần thiên nay vòng tay khát khao đợi chờ hơi ấm một trời hạnh phúc vô bờ bên nhau vai ấm vai ta dìu nhau lướt trên trời cao nghe tim hồng rừng cháy không gian dường như lắng yên chỉ còn tiếng đôi tim khẽ rung nhạc cõi tiên qua rồi năm tháng theo mộng mơ nỗi nhung nhớ bao đêm hoang thân say tim giấc mơ thần tiên qua
trời hạnh phúc san bên nhau và êm tai, ta dìu nhau nước trên trời cao. Nghe tim hồng rực cháy, không gian dường như lắng yên, chỉ còn tiếng đôi tim khẽ rung nhạc khói tiếng. Rồi năm tháng theo mộng ngàn mơ ơi nhung nhớ, bao đêm hồn thân say tìm giấc mơ thần tiên, nay vòng tay khát khao đợi chờ hơi ấm một trời hạnh phúc vô bờ. Nhau vai ấm vai, ta dìu nhau lướt trên trời cao. Không gian dường như lắng yên,